Mến chào toàn thể quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Ngay sau đây sẽ là những tin tức nổi bật trong tuần. Mở đầu sẽ là bản tin quốc tế. Virus dịch tả lợn châu Phi được phát hiện tại một trang trại lợn khác tại Hồng Kông, Trung Quốc. Theo trang web của đài truyền hình Hồng Kông, vào ngày 11 tháng 1, virus dịch tả lợn châu Phi đã được phát hiện trên trại lợn tại một trang trại khác ở Yuen Long. Các quan chức của Cục Bảo tồn và Thủy sản Hồng Kông đã kiểm tra một trang trại lợn được cấp phép tại Sang Tin vào thứ Ba ngày 9 tháng 1 và thu thập tổng 32 mẫu lợn đã được xét nghiệm và một trong số các mẫu được phát hiện dương tính với virus dịch tả lợn châu Phi. Cục Nông nghiệp, Thủy sản và Bảo tồn đã nhanh chóng cấm vận chuyển tất cả các lô lợn từ trang trại liên quan để đề phòng. Bộ đang sắp xếp việc tiêu hủy toàn bộ hơn 1.700 con lợn trong trang trại sẽ bắt đầu trong tuần này. Cục Nông nghiệp, Ngư nghiệp và Bảo tồn cho biết trang trại lợn liên quan nằm trong khu vực giám sát, cách trại lợn Yuen Long, nơi báo cáo dịch tả lợn châu Phi trước đó khoảng 3 km. Liền kề với trang trại lợn nơi phát hiện ra mẫu lợn mắc dịch tả lợn châu Phi vào cuối tháng 12 năm 2023. Người ta tin rằng đàn lợn trong trang trại đã bị nhiễm virus dịch tả lợn châu Phi trước đó do thời gian ủ bệnh có thể kéo dài tới 19 ngày nên dịch bệnh vẫn chưa xuất hiện. Trung Quốc cấm nhập khẩu lợn và lợn rừng từ Bangladesh. Thông báo số 3 năm 2024 của Tổng cục Hải quan, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thông báo về phòng chống dịch tả lợn châu Phi từ Bangladesh có đề cập tới vấn đề cấm nhập khẩu trực tiếp hoặc gián tiếp lợn, lợn rừng và các sản phẩm của chúng từ Bangladesh, cấm gửi hoặc mang lợn, lợn rừng và các sản phẩm của chúng từ Bangladesh vào nước này. Một khi được tìm thấy, chúng sẽ được trả lại hoặc tiêu hủy. Lợn, lợn rừng và các sản phẩm của chúng từ Bangladesh bị cơ quan kiểm tra biên giới và các cơ quan khác ngăn chặn bất hợp pháp sẽ bị tiêu hủy dưới sự giám sát của hải quan. Thông báo này có hiệu lực kể từ ngày ban hành. Nga có thể bắt đầu xuất khẩu thịt heo vào Trung Quốc sớm nhất là vào đầu tháng 1 năm 2024. Với việc bổ sung thêm thị trường Trung Quốc, tổng lượng thịt heo xuất khẩu của Nga có thể đạt 400 đến 500.000 tấn trên năm. Liên minh các nhà sản xuất thịt heo quốc gia ước tính xuất khẩu thịt heo từ Nga sang Trung Quốc có thể đạt 150 đến 200.000 tấn mỗi năm. Với việc bổ sung thêm thị trường Trung Quốc, tổng lượng thịt heo xuất khẩu của Nga có thể đạt 400 đến 500.000 tấn trên năm. Rosell Conazo đưa tin, theo các thỏa thuận đạt được với Trung Quốc, Nga dự kiến sẽ bắt đầu cung cấp thịt heo cho Trung Quốc sau khoảng 1 tháng kể từ ngày ký nghị định về các yêu cầu kiểm tra, cách ly, thú y và vệ sinh đối với thịt heo từ Liên bang Nga. Nghị định được ký vào ngày 19 tháng 12 năm 2023. Tiếp theo chương trình sẽ là bản tin trong nước nổi bật tuần qua. Cục chăn nuôi tiết lộ lý do giá heo năm 2023 giảm thấp. Giá thịt heo hơi xuất chuồng trung bình năm 2023 đạt 53.800 đồng trên kg thịt hơi, thấp hơn 3.200 đồng trên kg so với trung bình năm 2022. Cục chăn nuôi mới đây đã có báo cáo đánh giá tổng quan về chăn nuôi heo trong năm 2023, trong đó ghi nhận giá heo hơi xuất chuồng trong năm vừa qua liên tục giảm, có thời điểm xuống dưới giá thành sản xuất, khiến người chăn nuôi không có lãi, thậm chí là thua lỗ. Do nguồn cung nhiều, sức mua yếu và nhập khẩu thịt và phụ phẩm tăng mạnh, xuất khẩu không đáng kể. Thịt heo ế chưa từng thấy. Doanh nghiệp chăn nuôi liên tục đẩy khuyến mãi kích cầu các mặt hàng thực phẩm tươi sống thiết yếu như thịt heo, thịt gà, trứng gà. Mới đây báo cáo của đoàn khảo sát Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh về tình hình chuẩn bị cung ứng hàng Tết, Công ty cổ phần Việt Nam Kỹ nghệ Xúc sản Vitsan cho biết chưa khi nào doanh nghiệp đầu tư lớn để kích cầu như năm nay, song chưa bao giờ sức tiêu thụ thịt heo tụt dốc như năm nay. Doanh nghiệp chăn nuôi đau đầu về bài toán lợi nhuận năm 2024. Các vấn đề liên quan tới nợ nần, chi phí lãi vay, áp lực cạnh tranh gay gắt, biến động thị trường, giá thành chăn nuôi cao tiếp tục là bài toán nan giải đối với các doanh nghiệp chăn nuôi trong tìm kiếm lợi nhuận cho năm 2024. Về vấn đề kiểm soát giá thành nguyên liệu và sản xuất thức ăn chăn nuôi, thì hiện nay các doanh nghiệp thức ăn chăn nuôi vẫn đang tìm lời giải cho bài toán nguyên liệu đầu vào. Kết quả khảo sát mới đây của Vietnam Report đã chỉ ra 66,7% doanh nghiệp được hỏi đề nghị chính phủ xem xét hỗ trợ, tạo điều kiện hơn nữa trong việc tổ chức và phát triển nguồn nguyên liệu sản xuất thức ăn chăn nuôi, và 57,1% doanh nghiệp được hỏi đề xuất tiếp tục giảm thuế nhập khẩu nguyên liệu sản xuất để đảm bảo kiểm soát được chi phí sản xuất thức ăn chăn nuôi hiện nay.
Nói chung, trong việc tìm kiếm lợi nhuận của các doanh nghiệp chăn nuôi trong năm 2024 thì điều quan trọng mà họ cần giải quyết là các vấn đề liên quan tới nợ nần, chi phí lãi vay, cạnh tranh, chuyển biến thị trường. Bên cạnh đó, họ cần nỗ lực để giải cho được bài toán giá thành với sự hỗ trợ từ việc giảm giá thành sản xuất thức ăn chăn nuôi. Ngành chăn nuôi đặt mục tiêu giá trị sản xuất tăng 4 đến 5%. Năm 2024, ngành chăn nuôi đặt mục tiêu giá trị sản xuất tăng khoảng 4 đến 5% so với năm 2023. Tỷ trọng chăn nuôi trong tổng thể ngành nông nghiệp ước đạt 28 đến 30%. Nội dung trên được đưa ra tại hội nghị tổng kết năm 2023 và triển khai kế hoạch năm 2024 của Cục Chăn nuôi và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn diễn ra chiều ngày 19 tháng 12 tại Hà Nội. Ngành chăn nuôi cũng đặt mục tiêu năm 2024, tổng sản lượng thịt lợn hơi các loại đạt trên 7,89 triệu tấn, tăng 3,8%. Sản lượng thịt lợn hơi đạt trên 4,87 triệu tấn, tăng 4%. Sản lượng thịt gia cầm đạt trên 2,31 triệu tấn, tăng 3,1%. Sản lượng trứng các loại tăng khoảng 19,68 tỷ quả, tăng 3,7%. Sản lượng sữa đạt trên 1,8 triệu tấn, tăng 6,7%. Sản lượng mật ong là 25,8 nghìn tấn, tăng 9,8%. Sản lượng thức ăn chăn nuôi công nghiệp quy đổi đạt trên 20,5 triệu tấn, tăng 2,5% so với năm 2023. Kiểm soát ngăn chặn nhập lậu gia súc gia cầm và đẩy mạnh xuất khẩu sản phẩm chăn nuôi. Ngày 10 tháng 1 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức họp về một số nội dung liên quan đến nhập lậu gia súc, gia cầm. Thứ trưởng Phùng Đức Tiến chủ trì cuộc họp. Tại cuộc họp, Thứ trưởng Phùng Đức Tiến cho biết việc kiểm soát, ngăn chặn nhập lậu gia súc, gia cầm là nhiệm vụ quan trọng bởi nó sẽ ảnh hưởng rất lớn tới sức cạnh tranh của ngành chăn nuôi, đến vấn đề an toàn sinh học dịch bệnh, vệ sinh thực phẩm và xuất khẩu sản phẩm chăn nuôi. Thứ trưởng Phùng Đức Tiến nhấn mạnh, tình hình nhập lậu gia súc gia cầm còn đang diễn biến phức tạp trong thời gian tới. Trong những năm qua, ngành chăn nuôi có đóng góp quan trọng vào sự tăng trưởng của ngành nông nghiệp, nhưng xuất khẩu lại rất chậm. Thứ trưởng đề nghị, Cục Chăn nuôi cần tập trung triển khai 5 đề án, ưu tiên thực hiện chiến lược phát triển chăn nuôi giai đoạn 2021-2030, tầm nhìn 2045, gồm phát triển công nghiệp sản xuất giống vật nuôi, phát triển công nghiệp chế biến thức ăn chăn nuôi, phát triển công nghiệp chuồng trại và xử lý chất thải chăn nuôi, phát triển công nghiệp giết mổ, chế biến và thị trường sản phẩm chăn nuôi, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, đẩy mạnh hoạt động khoa học, công nghệ, khuyến nông trong chăn nuôi và tăng cường năng lực quản lý của nhà nước với ngành chăn nuôi. Thủ phủ gà đồi Yên Thế tất bật vào vụ Tết. Những ngày này, người chăn nuôi tại Yên Thế phấn khởi bởi tình hình dịch bệnh ổn định, thị trường tiêu thụ thuận lợi nên giá bán gà và các sản phẩm từ gà đồi ở mức cao, hứa hẹn mang lại thu nhập khá. Người dân đang tất bật chăm sóc gà bán vào dịp Tết Giáp Thìn. Dự báo cận Tết giá gà sẽ tăng, tuy nhiên đây cũng là thời điểm mưa rét, chuồng trại ẩm ướt nên dễ dàng xảy ra dịch bệnh. Vì vậy, người chăn nuôi cần chủ động công tác phòng chống các loại dịch bệnh. Ngành chức năng sẽ tiếp tục tăng cường quản lý, giám sát tổng đàn, tập trung làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh, trong đó đặc biệt quan tâm tới việc phòng các loại vaccine, vệ sinh tiêu độc khử trùng môi trường, áp dụng chăn nuôi an toàn sinh học theo quy trình Việt Gap. Cùng đó, chú trọng kiểm tra, kiểm soát việc lưu thông, buôn bán động vật, sản phẩm động vật trên địa bàn huyện, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, kịp thời ngăn chặn các trường hợp vận chuyển gia cầm và sản phẩm gia cầm không rõ nguồn gốc, nhập lậu vào địa bàn. Tin tức vừa rồi đã khép lại bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng Chăn nuôi Việt Nam Phát triển. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!